AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Trong quá trình nuôi mèo, đôi khi ta sẽ gặp trường hợp phải nuôi những chú mèo con bị mất mẹ, vậy phải chăm sóc chúng ra sao? Bạn hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu qua video sau đây nhé. Đầu tiên ta phải tiến hành chuẩn bị ổ cho mèo con. Một chiếc ổ cho mèo con mất mẹ cần đảm bảo về sự yên tĩnh, nhiệt độ và không bị các vật nuôi khác đe dọa. Bạn cần để chiếc ổ của bé mèo tại một góc biệt lập của căn nhà, sử dụng khăn mềm lót bên trong ổ để giữ ấm cho bé mèo con và nhớ hãy tránh những nơi có gió to. Ngoài ra để mèo con không bị ngạt thở thì bạn cũng không được phép che kín ổ của bé mèo. Tiếp theo là cách giữ ấm, chăm sóc mèo con mất mẹ. Có thể bạn không biết thì những bé mèo dưới 2 tuần tuổi không có được khả năng tự điều chỉnh thân nhiệt của cơ thể mà thường sẽ rút vào cơ thể mèo mẹ để giữ ấm. Vì vậy khi chăm sóc bé mèo con không có mẹ, bạn cần chuẩn bị tấm đệm giữ nhiệt dành riêng cho chó con và mèo con. Một chút lưu ý khi sử dụng miếng đệm giữ nhiệt, tránh đặt bé mèo tiếp xúc trực tiếp với đệm giữ nhiệt, tránh việc mèo con sẽ bị bỏng cục bộ. Thông thường đệm giữ nhiệt sẽ có một lớp lông cừu hoặc một lớp lông. Khi bạn giặt hoặc vệ sinh lớp lông bao phủ đó, có thể sử dụng khăn để thay thế. Có thể thay thế đệm giữ nhiệt bằng đèn sưởi. Đèn sưởi có công dụng tương đương với một chiếc đệm sưởi và vô cùng an toàn. Khi bé mèo đạt tới 3 tuần tuổi, sức khỏe của bé đã đủ tốt và thân nhiệt được hoàn thiện. Đây là lúc bạn có thể tách bé khỏi đệm giữ nhiệt và đèn sưởi ấm. Tiếp đến, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách chọn sữa cho mèo con mất mẹ. Vì là mèo sơ sinh nên sữa dành cho bé mèo cũng có chút khác biệt so với các loại sữa khác trên thị trường. Mèo sơ sinh không được uống sữa mẹ là một thiệt thòi rất lớn cho các bé về mặt dinh dưỡng. Vì vậy các bạn có thể lựa chọn sữa bột để thay thế cho sữa mẹ của các bé. Không nên sử dụng sữa tươi và các loại sữa dành riêng cho con người, vì hệ tiêu hóa của mèo con còn rất yếu. Những dòng sữa tươi tuy chứa rất nhiều những lợi khuẩn tốt cho sức khỏe con người nhưng hại tới đường ruột của mèo. Tiếp đó là về cách cho mèo con mất mẹ uống sữa. Việc cho mèo con uống sữa là một công đoạn cầu kỳ và mất rất nhiều công sức, yêu cầu bạn phải có tính kiên nhẫn cao. Sau khi pha sữa bột và bật đèn sưởi, bạn cần đặt bé mèo sơ sinh của mình nằm sấp và nâng nhẹ phần đầu của bé. Đưa phần núm vú vào miệng của bé mèo, sau đó bóp nhẹ, để cho bé tự liếm, tốt nhất là để cho bé tự bú. Bạn nên hạn chế lật ngửa mèo con và bóp liên tục sữa vào miệng, việc làm này sẽ khiến cho bé mèo bị sặc khi uống sữa. Ngoài ra, mèo rất thích được vỗ về và xoa nhẹ ở phần bụng, sau gáy. Bạn cần cầm mèo con lên và xoa nhẹ để cho bé mèo ăn ngon lành. Bé mèo sơ sinh dưới 2 tuần tuổi cần từ 30ml đến 50ml sữa bột mỗi ngày. Chia đều thành 7 đến 10 lần trong ngày cho các bé uống. Sau khi đạt 3 đến 4 tuần tuổi thì trung bình một ngày cần cho bé mèo của bạn ăn 6 bữa đến 7 bữa. Do là bột sữa thay thế không thể tốt bằng sữa mẹ, vậy nên tuy không nhiều nhưng sẽ có trường hợp bé mèo của bạn bị táo bón, chướng bụng. Bạn cần thường xuyên quan sát để phát hiện những điểm bất thường có xảy ra hay không. Kế đó là cách cho mèo con mất mẹ ăn sau khi 1 tháng tuổi. Sau khi cho mèo sơ sinh bú được 3 tuần đến 4 tuần, bạn cần bỏ sữa ra một chiếc bát cạn và để mèo tự ăn. Trường hợp các bé mèo không biết cách phải ăn như nào, hãy huấn luyện bé mèo của bạn ăn bằng cách cho sữa ra ngón tay và tập cho mèo cách ăn như vậy. Mèo sơ sinh không mẹ có thể cai sữa vào 6 đến 7 tuần tuổi. Quá trình cai sữa bạn cần trộn thức ăn khô và sữa với các công thức khác nhau, thức ăn khô 20%, sữa 80% và sau đó tăng dần lượng thức ăn khô lên.
Quan sát phân của bé mèo để quyết định có nên tăng thêm lượng thức ăn khô hay không nhé. Kế tiếp, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách huấn luyện mèo con mất mẹ đi vệ sinh. Mèo sơ sinh không thể tự đi vệ sinh. Với những bé mèo có mẹ thì ở giai đoạn 2 tuần đến 3 tuần tuổi mèo mẹ sẽ kích thích vùng da ở xung quanh hậu môn và bộ phận sinh dục. Bạn có thể làm tương tự bằng cách sử dụng khăn giấy ướt hoặc một chiếc khăn ẩm mềm để tạo thói quen cho mèo con sau mỗi lần được cho ăn. Khi bé mèo sơ sinh đạt 4 tuần tuổi và đã có khả năng tự đi vệ sinh rồi, bạn hãy chuẩn bị cho bé mèo một chiếc bồn vệ sinh thật xinh xắn với cách dành riêng cho mèo. Huấn luyện bé bằng cách đặt bé vào hộp sau mỗi lần cho ăn. Cuối cùng là cách nuôi mèo con mất mẹ bằng cách ghép đàn. Khi ghép đàn cho bé mèo, bạn cần chuẩn bị cho mèo con những điều kiện thật tốt. Sử dụng khăn lót ổ, bôi nước tiểu hoặc lấy lông của mèo mẹ lên bé mèo con cần ghép đàn. Đưa bé mèo con và chung ổ với các bé mèo con khác khi mèo mẹ không có mặt ở đó. Nhớ đặt bé mèo con cần ghép đàn ở phía xa mèo mẹ. Sau khi mèo mẹ vào ổ, hãy nhẹ nhàng vuốt ve mèo mẹ để tạo sự yên tâm cho mèo mẹ. Nếu mèo mẹ có tính cách hung dữ, không cho chủ tiếp cận thì tuyệt đối bạn không được ghép đàn cho bé mèo con. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.